Ừ. Ngon à? Ôi. Xin chào tất cả các bạn, chúc các bạn một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ đi tìm măng rừng ở thác Lùng Phình nha. Mọi người theo mình nhá, đi hướng này. Mình đã kiểm tra cống này nhưng mà chưa có măng nha mọi người. Ui, ở dưới kia có mấy khóm kìa. Bây giờ mình sẽ xuống xem có măng không nha mọi người.
xe về làm thịt xiên nướng nha. Rau này rất thơm, mình sẽ hái về để ướp thịt nướng nha mọi người ơi.
người làm món thịt nướng của mình nha. Mình đói quá rồi, mời các bạn ăn trưa cùng mình nhé. Bạn trẻ ở đây cưỡi ngựa rất là giỏi luôn.
Yeah. Đại ơi, nè. Ngon nào. Quên. Mời các bạn ăn tối cùng mình nha. Đây là món thịt chiên nướng mà mình tự làm. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nha. Bye bye.